cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Khi những linh hồn cũng muốn nhậu tới bến, Hưng tấp chiếc xe tải vào lề đường, nhìn tấm biển gỗ cũ kỹ treo lủng lẳng. Quán quê xưa, nhậu không say không về. Cái tên này nghe khá quen, hình như ai đó từng nhắc đến trong một cuộc nhậu trước đây. Một quán nhậu không bao giờ hết rượu, lại có giá rẻ bất ngờ. Bước vào trong, anh thấy quán chỉ có vài chiếc bàn gỗ thấp, ánh đèn dầu vàng vọt, tỏa ra một thứ ánh sáng ma mị. Mùi rượu nồng đậm hòa lẫn hương trầm hương thoang thoảng. Những thực khách xung quanh đều cắm cúi uống, không ai ngước lên nhìn anh. Một ông lão với bộ râu bạc, dáng gầy gò lom khom bước ra, cười hềnh hệch. Chú em lần đầu tới hả? Cứ thoải mái, ở đây chỉ có rượu ngon và chuyện vui thôi. Không đợi Hưng trả lời, ông ta đặt xuống một bình rượu sành cũ, rót ra một chén đầy. Hưng nhấp thử. Mùi thơm lạ lùng, vị cay nồng nhưng ngọt hậu, lan tỏa khắp cổ họng. Quả thật rượu ngon. Nhưng ngay khi vừa uống xong, Hưng cảm giác cả quán chợt im lặng đến đáng sợ. Anh liếc quanh, các thực khách lúc này đã đồng loạt quay đầu nhìn anh. Ánh mắt họ trống rỗng, sâu hun hút, khuôn miệng méo mó, nhưng vẫn cười nhếch lên như thể đang thưởng thức một trò đùa ác nghiệt. Hưng rùng mình, nhưng cố giữ bình tĩnh. Anh cười gượng, nâng chén lên định rót thêm, thì bàn tay anh khựng lại. Trong chén rượu, anh thấy một bóng đen mờ nhạt phản chiếu, một khuôn mặt khác không phải của anh. Lạnh toát sống lưng, Hưng lập tức quay sang ông chủ quán. Rượu này làm từ gì vậy? Ông lão vẫn giữ nụ cười quái dị, chậm rãi đáp. Chỉ là rượu, nhưng không dành cho người sống. Bất giác, một bàn tay lạnh ngắt đặt lên vai Hưng từ phía sau. Hưng cứng đờ người. Cái lạnh từ bàn tay kia như xuyên thấu qua lớp áo, ngấm vào da thịt. Hơi thở sau lưng anh phả ra mùi ấm mốc, tanh nồng như đất vừa mới đào lên. Tim đập mạnh, Hưng chậm rãi quay đầu, nhưng phía sau không có ai. Anh nuốt khan, đưa tay lên vai mình. Dấu vết của những ngón tay vẫn còn in hẳn, lạnh buốt. Chắc mình say rồi. Hưng lẩm bẩm, cố trấn an bản thân. Nhưng ngay khi anh vừa quay lại bàn, cảnh tượng trước mắt khiến máu trong người như đông cứng. Tất cả thực khách trong quán đều biến mất. Không một tiếng động, không một dấu vết. Bàn ghế vẫn y nguyên, chén rượu vẫn đầy, nhưng cả không gian bỗng trở nên hoang vắng lạ thường. Chỉ còn ông Bảy Gáo vẫn đứng đó, nhìn Hưng với đôi mắt sâu thẳm như một hố đen. Chú em uống thêm chén nữa chứ? Rượu còn nhiều lắm. Giọng ông ta kéo dài, lành lạnh, như vọng ra từ một nơi xa xôi nào đó. Hưng cảm giác có gì đó rất sai. Anh vội đứng dậy, nhưng đôi chân bỗng trở nên nặng trịch như bị xiềng xích kéo xuống. Từ góc quán một tiếng cười khàn khàn vang lên. Hưng quay phát lại. Ở bàn cuối, nơi lúc nãy trống trơn, giờ đã có một người đang ngồi. Đó là một gã đàn ông với bộ quần áo rách nát, ướt sũng như vừa lội dưới nước lên. Da gã trắng bệch, bùng beo, đôi mắt đen xì, trống rỗng. Gã nâng chén rượu lên, cười nhạt. Uống đi, rồi mày sẽ hiểu cảm giác của bọn tao. Rồi gã ngửa cổ dốc cạn chén rượu. Nhưng thay vì rượu, từ miệng gã tuôn ra toàn là bùn đất đen ngòm. Hưng hét lên, nhưng âm thanh bị nghẹn lại trong cổ họng. Lúc này, cả quán rượu bỗng rung lên bần bật, và những tiếng cười ma quái vang vọng khắp nơi. Tiếng cười lanh lảnh vang lên từ bốn phía, không rõ phát ra từ đâu. Không gian như chao đảo, vặn vẹo. Hưng cảm giác quán nhậu đang biến đổi. Bàn ghế trở nên mục nát, tường gỗ rỉ ra thứ chất lỏng đen xì, bốc mùi hôi thối. Người đàn ông ngồi bàn cuối vẫn nhìn anh chằm chằm. Từ hốc mắt sâu hắm, một dòng nước đục ngầu chảy xuống. Mày uống với tao một chén, hay để tao kéo mày xuống cùng? Gã nhếch mép cười, kéo chiếc áo rách lên. Phía dưới lồng ngực gã không phải da thịt, mà là một lỗ hổng tối om. Bên trong nhung nhúc vô số cánh tay trắng bệch vươn ra, quờ quạng như đang muốn kéo ai đó vào. Hưng thở dốc, cố vùng chạy, nhưng chân anh như bị dính chặt xuống nền đất. Cảm giác như có hàng chục bàn tay vô hình đang giữ lấy anh. Chạy làm gì? Mày là khách quý của quán mà. Tiếng ông Bảy Gáo vang lên ngay bên tai. Hưng quay phát lại. Ông ta giờ không còn là một lão già râu bạc nữa. Gương mặt ông ta chảy xệ, làn da nhăn nheo bỗng rách toạc để lộ bên dưới là những thớ thịt thâm đen. Hai hốc mắt đỏ rực, long lanh như được đổ đầy máu tươi. Ông ta nâng chén rượu, giọng nói kéo dài, vang vọng như vọng từ lòng đất sâu. Chỉ cần uống chén này, mày sẽ là một phần của quán mãi mãi. Hưng nhìn xuống chén rượu trên bàn. Thứ chất lỏng bên trong không còn màu vàng óng nữa, mà là một màu đỏ thẫm, đặc sệt, bốc lên mùi tanh tưởi. Cảm giác tuyệt vọng siết chặt lấy anh. Không lẽ đêm nay anh sẽ trở thành một kẻ khác ngồi đây,
Mãi mãi nâng chén với những linh hồn này sao? Bỗng, một luồng gió lạnh lẽo quét qua. Bóng đèn dầu duy nhất trong quán phập phù rồi phụt tắt. Không gian chìm trong bóng tối. Và rồi, một tiếng thì thầm lạnh buốt vang lên ngay bên tai Hưng. Chạy ngay, khi còn có thể. Tiếng thì thầm lạnh buốt như một lưỡi dao lướt qua gáy Hưng. Toàn thân anh nổi da gà, tim đập loạn xạ. Trong bóng tối dày đặc, anh không thể nhìn thấy gì, nhưng cảm giác được vô số ánh mắt đang chằm chằm theo dõi mình. Rồi, một bàn tay xương xẩu từ đâu đó chộp lấy cổ tay anh. Hưng hét lên, giật mạnh tay ra và lùi lại. Nhưng bàn tay ấy vẫn bám chặt, lạnh toát như băng. Từ trong bóng tối, giọng nói khàn khàn của gã đàn ông ngồi bàn cuối lại vang lên. Đã vào đây thì không ai thoát được đâu. Cùng lúc đó, một tiếng rắc vang lên. Bóng đèn dầu bật sáng trở lại. Hưng đứng chết chân. Cảnh tượng trước mặt khiến máu trong người anh như đông cứng. Quán nhậu đã biến đổi hoàn toàn. Những thực khách lúc trước giờ chỉ còn là những bộ xương mặc quần áo rách nát, đầu gục xuống bàn, tay vẫn cầm chặt chén rượu. Mùi tử khí nồng nặc xộc lên. Trên nền đất, những vũng rượu tràn ra không phải màu vàng óng, mà là máu tươi. Ông Bảy Gáo không còn hình dạng con người nữa. Miệng ông ta rộng ngoác đến mang tai, hàm răng nhọn hoắt ánh lên dưới ánh đèn dầu. Mày uống đi, rồi mày sẽ thành một phần của quán. Ông ta cười gằn, nhấc chén rượu đỏ thẫm lên đưa về phía Hưng. Không, Hưng không thể ở đây thêm một giây nào nữa. Anh quay người bỏ chạy. Nhưng khi vừa lao ra cửa, một bức tường đen ngòm xuất hiện chặn lối thoát. Từ phía sau, tiếng bước chân loẹt xoẹt vang lên, mỗi lúc một gần. Hưng quay phát lại, những bộ xương kia đang từ từ đứng dậy. Chúng lắc lư bước đến, những hốc mắt trống rộng nhưng như xoáy thẳng vào anh. Hưng thở gấp, tay đập mạnh vào bức tường trước mặt. Không có lối thoát, không còn đường lui. Và phía sau lưng anh, những thực khách chết chóc đang dần siết chặt vòng vây. Hưng ép chặt lưng vào bức tường, mồ hôi lạnh túa ra khắp người. Những thực khách đã đứng sát ngay trước mặt. Hốc mắt trống rỗng, hàm răng lởm chởm nhếch lên thành những nụ cười quái dị. Có kẻ vẫn còn cầm chén rượu, có kẻ thì giơ những ngón tay xương xẩu ra như muốn túm lấy anh. Uống đi, giọng ông Bảy Gáo kéo dài vang vọng như từ lòng đất sâu. Ông ta từ từ đưa chén rượu đỏ thẫm lên môi rồi dốc cạn. Ngay lập tức, cơ thể ông ta co giật dữ dội, làn da nhăn nheo nứt toác, để lộ bên trong là một lớp thịt thối rữa, nhầy nhụa. Những thực khách xung quanh cũng vậy. Họ bắt đầu run rẩy, lảo đảo, rồi đổ sập xuống từng cái một. Không bỏ lỡ cơ hội, Hưng cắn răng lao qua khe hở giữa những cái xác đang ngã xuống. Nhưng đúng lúc ấy, một bàn tay lạnh ngắt tóm chặt lấy cổ chân anh. Hưng ngã nhào xuống nền đất, quay lại nhìn. Tên đàn ông ngồi bàn cuối vẫn chưa gục xuống. Gã ta nắm chặt chân anh, đôi mắt đen xì ánh lên một tia chết chóc. Mày không được rời khỏi đây. Hưng vùng vẫy, nhưng sức của gã ta mạnh khủng khiếp. Những ngón tay bấu chặt vào da thịt anh, đau đến thấu xương. Ngay lúc đó một cơn gió lạnh quét qua. Giọng thì thầm ma quái lúc trước lại vang lên, chạy ngay qua cửa. Trong góc quán, nơi đáng lẽ là một bức tường kín mít, giờ đã xuất hiện một cánh cửa gỗ cũ kỹ, hé mở. Không chần chừ, Hưng co chân đá mạnh vào mặt gã đàn ông. Gã hét lên một tiếng ghê rợn rồi buông tay. Hưng vùng dậy lao về phía cánh cửa, không thèm quay đầu lại. Tiếng gió rít bên tai, tiếng la hét vang vọng phía sau. Anh dốc hết sức bình sinh, lao qua cửa. Và ngay khi vừa đặt chân ra ngoài, cánh cửa phía sau sập lại. Mọi âm thanh lập tức biến mất. Không còn tiếng cười, không còn tiếng gào thét. Hưng thở hổn hển quay người lại. Trước mắt anh chỉ là một bức tường gạch cũ kỹ, không có bất kỳ cánh cửa nào. Quán nhậu đã biến mất. Hưng đứng chết lặng, hơi thở đứt quãng, đầu óc quay cuồng. Trước mắt anh, nơi vốn là quán nhậu tồi tàn khi nãy, giờ chỉ còn lại một bức tường gạch cũ kỹ phủ đầy rêu xanh. Không có bàn ghế, không có ánh đèn dầu, không có bất kỳ dấu vết nào của một quán nhậu từng tồn tại ở đây. Anh quay ngoắt lại. Con đường vắng tanh, không một bóng người. Gió thổi lành lạnh, mang theo mùi đất ẩm ngai ngái. Cả khu vực hoang tàn, không có lấy một quán xá nào gần đó. Hưng đưa tay lên trán, cảm giác như vừa thoát ra từ một cơn ác mộng. Nhưng cơn đau rát nơi cổ chân, nơi gã đàn ông siết chặt lấy anh, vẫn còn đó. Không thể nào. Mình đã ngồi đó, đã uống rượu, đã thấy. Anh lùi lại, vô thức dẫm lên một vật gì đó, cúi xuống nhặt lên, nứt được một đường dài. Hưng sững người. Bên trong chén vẫn còn sót lại một ít chất lỏng đỏ thẫm, sệt đặc, bốc lên mùi tanh tưởi. Không phải rượu, một luồng ớn lạnh chạy dọc sống lưng anh. Hưng quăng mạnh chén rượu xuống đất.
choang, mảnh sành vỡ vụn. Nhưng thứ chất lỏng bên trong không thấm vào đất mà rỉ ra, tạo thành những ký tự kỳ lạ. Hưng lảo đảo lùi lại, tim đập như trống dồn. Anh không muốn ở đây thêm một giây nào nữa. Vừa xoay người bước đi, bỗng: "Lại đến uống với bọn tao lần nữa nhé." Một giọng nói khàn đặc vang lên ngay bên tai. Hưng hít sâu một hơi, quay ngoắt lại, không có ai cả. Chỉ có bóng tối sâu thẳm của con hẻm hoang vắng. Anh cắm đầu bỏ chạy, không dám ngoái lại. Và trong cơn gió đêm, tiếng cười lanh lảnh vẫn văng vẳng phía sau. Hưng chạy mãi, không dám dừng lại, không dám quay đầu. Con đường trước mắt mờ mịt, không điểm dừng, không lối thoát. Cảm giác như quá khứ đã bủa vây lấy anh. Mỗi bước đi đều nặng trĩu, như thể anh không thể rời xa cái quán nhậu ma quái ấy. Cơn gió lạnh tiếp tục xé rách bóng tối. Hưng ngoái lại nhìn, và khi anh quay đầu, một bóng người đột ngột xuất hiện ngay trước mặt. Gã đàn ông ngồi bàn cuối, gương mặt đã biến dạng hoàn toàn, không còn chút hình dạng người. Hàm răng nhọn hoắt lởm chởm, cơ thể rách nát, tràn ngập vết thối rữa. "Tao đã bảo mà, không ai có thể rời khỏi đây." Hưng lùi lại từng bước, nhưng chân anh như bị gắn chặt xuống mặt đất. Tiếng cười quen thuộc vang lên, phát ra từ những cái xác xung quanh, giờ đang đứng dậy kéo theo những bóng ma lang thang khắp nơi. Bỗng, một tiếng vỡ vụn như thủy tinh xé toạc không khí. Một bóng dáng khác bước ra từ trong bóng tối, là cô gái hôm trước, với ánh mắt cầu cứu, tay nắm chặt chiếc chén rượu. Cô thì thầm: "Chạy!" Không kịp nữa đâu. Hưng nhìn vào mắt cô lần cuối, và rồi một cơn sóng dữ kéo anh vào cơn mê mụ, chìm sâu trong màn đêm vĩnh viễn. Ngày hôm sau, con hẻm đó không còn dấu tích của một quán nhậu, cũng không có ai nhớ về Hưng. Chỉ có chiếc chén sành nằm lặng lẽ, mảnh vụn vương vãi khắp nơi.